Chào mọi người nhé. Hôm nay mình sẽ sửa con lồi Fuji Yoshi AI này, cắm nhầm 2.2 này. Con này thì mình cũng đã cắm thử rồi. Nó trong cái tình trạng là cắm nhầm. Có lúc báo E06 nhá. Có lúc thì vẫn lấu được. Nhưng mà màn hình thì nó hiện tượng nhấp nháy nhá. Đây, bật lên lại cho mọi người này. Đây, nó vẫn lên nhé. Dòng Fuji Yoshi này cắm nhầm nhiều khi nó không hỏng luôn đâu. Mà khi vẫn nấu bình thường nên là nhiều khi mọi người không để ý đâu. Đấy, vẫn bấm nấu bình thường này. Đấy các bạn nhìn này, nháy nháy. Đấy, nháy, chớp chớp màn hình này. Hiện tượng này có thể là hiện tượng bị áp nó cao hơn nhá. Ví dụ như là 5V nó sẽ cao hơn thành 5,5V, nó cao hơn cái mức bình thường này. Hiện thừa chữ này. Đấy. Này mình test thì vẫn ăn dòng bình thường nhá các bạn nhá. Vẫn nấu được này. Vẫn ăn công suất này. Con này mình test mà còn thấy nó xì hơi ra bên hông này luôn này. Là mình tháo ra mình xử lý nhá. Xử lý và lắp mạch cống nhầm cho cái bác ở là Lào Cai này nhá. Con này bị phì hơi này. Phì hơi thì là cái bạt này nó bị phồng lên này các bạn này. Này. Phì hơi nên cái mặt nó bị phồng này các bạn này nhìn này. Con nào phì hơi mình nhìn cái đặc điểm của nó mình có thể nhận biết ra được luôn này, không cần test đâu. Con này mình cho nước mình test thử rồi. Xoong này là chắc bác dùng lâu rồi, bong hết này, cả men chống dính ấy. Mình sẽ tháo ra mình xử lý và lắp mạch chống cắm nhầm nhá. Tháo ra xem nó lỗi ở đâu nhá. Có lúc thì E06 lúc thì vẫn lấu bình thường đấy các bạn ạ. Màn hình nó có nháy. Đấy, màn hình nháy E06 là nó báo điện áp đấy các bạn ạ. Điện áp cao đấy. Mình tiến hành tháo ra nha. Nên là nhiều khi những cái này mình đã cắm nhầm 2.2 rồi nhưng mà không để ý nhá. Này, vẫn còn hai tem này, mình đã bóc thì nó rách mất rồi. Dòng này nấu cơm khá là ngon các bạn nhé, khá ngon và lành này. Nồi này mà không cắm nhầm thì các bạn dùng không biết lúc nào nó hỏng đâu. Đây bác chủ nhà bác còn nắp cả cái nhà, chắc nhà có dán hay gì, nắp cái phần lưới này để chống côn trùng vào. Lưới này thì mình thấy rất nhiều bác lắp cho bếp từ nhá. Lưới này có mặt tốt mà cũng có mặt không được tốt đâu các bạn. Cái này chắc tháo ra xử lý hay sao này thế. Lưới này thì tính ra cũng không tốt đâu. Khi chạy ấy, thì nồi nó cần có tỏa nhiệt ra đi thì cái lưới này nó lại chắn bớt cái gió vào, làm cho nồi nó không giải được nhiệt, nó cũng om dần nha các bạn nhé. Quai này nó được tháo rồi nên nó không đúng như sao ấy. Này nó tháo ra nó hơi khó. Mình tháo
Đáy này ra trước. Để dán băng dính với cái ốc này nó vẫn còn hơi bám ở đây, mình vặn nó xoay tại chỗ. Đấy, mình phải cậy mạnh nó mới ra này các bạn này. Còn ốc nó ở chân này, ốc nó ở chân này nó vẫn bám này. Mình khuyên là không nên nên dán lưới này đâu. Đây nó còn hai con ốc này các bạn này. Các bạn mà cậy không cậy cái lắp ra, mình cậy ra cũng không ra được đâu. Có hai con ốc ở trong này. Mình phải cậy cái phần đáy lồi mình mới cậy, mới tháo được ra nhá. Đây còn hai cái ốc lên ở đây nữa này, là thành 4 con này các bạn ạ. Nên là mình không biết là mình không cậy cái phần lắp này ra thì mình không tháo được 4 con ốc đằng sau này, thì mình không bao giờ tháo được cái phần lắp này ra nhé các bạn nhé. Đây là mà nồi mình đã tháo được ra này, tháo ra. Cái nồi này nó có hệ thống mạch dây dợ rất là phức tạp nha các bạn nhé. Dòng nồi rất là vip tại cái thời điểm nó ra mắt ấy. Mình thấy dòng này cơm rất là ngon. Mình cũng bán khá khá những cái dòng này rồi, rất là lành. Này các bạn nhìn một đống dây này, dây dợ rất là nhiều nhá. Dây dợ cực nhiều luôn, không một trong những cái nồi khá là phức tạp vậy. Cái này màn hình LED đây các bạn ạ. Có những mẫu nồi màn hình nó vẫn màn hình thường, không có LED sáng nữa. Này cái miếng trụ bảo vệ cắm nhầm nó nổ này. Dòng Jushi này nhá, khi cắm nhầm ấy thì những con bị nhẹ nó chỉ làm đứt đứt cái tụ bảo vệ, lỗ tụ bảo vệ thôi, nhưng mà nó không ngắt nguồn điện nhé các bạn nhá. Nhưng là thường nó hỏng, nó cũng nhiều con hỏng rất là sâu nhé. Con này thì mình nhìn qua thì đã có hiện tượng sửa rồi các bạn nhé. Thì vậy có khả năng là bác khách có điện cho mình thì nó báo E06, khả năng là sửa rồi nhưng không được, mà không biết đi thế nào đến mình lại test nó lại chạy. Này con này đã từng sửa chết công suất rồi này, không biết là sửa trước hay là sau này, sau khi cắm nhầm các bạn ạ. Đây nhá, về cái cầu chì, tại sao mình nhìn là mình biết là cái cầu chì này không phải cầu chì zin nhé các bạn nhé. Cầu chì này cầu chì đã thay rồi này, thay nhìn cái chân này, nhìn cái chân với thiếc này, cầu chì đã được thay rồi này. Nhìn chân chết IGBT thì đã thay rồi này. Con này thỉnh thoảng báo E06 này, mạch đã bị xông áp đây này, nên là cái mặt khiển có cái hiện tượng nó nháy thỉnh thoảng nháy, có lúc nó không nhìn thấy gì luôn. Này có hiện tượng nó xông áp rồi. Xông áp này mình dò nó sẽ mất khá là thời gian đấy các bạn ạ. Nhiều con như này sau màn hình nó hiện hết các số 8 đấy các bạn ạ. Dòng Juicy này nhiều con xông áp lên là cái màn hình nó hiện toàn số 8 và vẫn bấm được nhé, vẫn nấu được nhé.
Mà có lần nấu thì nó báo lỗi. Cái cáp này sau mình thay hết nha các bạn nhé. Cáp như này là cũng là nguyên nhân có thể gây lên lỗi của nó nhé. Những cái cáp như này là mình một khi mình đã sửa là mình sẽ thay hết đấy các bạn ạ. Vì nó là một trong những cái nguyên nhân gây chết IGBT nhé. Nhìn thế này cảm giác nó đẹp thôi. Bây giờ việc chính của mình là mình sẽ đi thay cái tủ bảo vệ này, nối lại này, đo lại điện áp và thay hết cáp này xem nó còn màn hình có cái hiện tượng sáng, thỉnh thoảng có lên màn hình nhiều cái kiểu như là nháy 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 không nhá. Sau khi xử lý cái này thì mình sẽ đi xử lý xem là có xử lý cái lòi bị phì hơi nhé. Con này mình ngắm qua không có hiện tượng tụ phồng này, nên là con này điện áp nó sẽ bị cao ở đâu đấy rồi. Nhưng mà lúc nó báo lúc không đấy các bạn ạ, nên là rất là khó. Chính báo luôn thì mình bao giờ cũng dễ xử lý hơn. Đây mình sẽ đi thay tủ bảo vệ đã. Con này trước chết công suất thì khả năng cái cáp này này mình thấy nó rất là nhầu nha các bạn, nhìn này, chắc là tháo ra sửa chữa rồi nhưng mà nó nhìn này, bạn nhìn cái chân cáp này rất là nhầu nhá. Đây nhìn thực tế nên là nhìn đấy, nó nhầu cái chỗ chân này nè. Cái cáp này mình sẽ không cắm nữa nhá, tại vì chân bên này cũng nhầu này các bạn này. Thì cắm nữa là có khi mình lại phải phải đi sửa cái phần chết công suất một lần nữa đấy. Nên là mình sẽ thay luôn chứ không để thế này được. Cáp này nó hơi dài đi thì các bạn cứ để nguyên được nha. Nguyên xong mình quặn nó vào thôi. Và bây giờ mình cắt đôi xong mình lại phải cạo cái tạo chân này thì nó mất thời gian lắm. Còn các bạn nào có thời gian thì mình cắt đôi là mình tạo chân xong ngồi cạo chân cũng rất là lâu. Vừa mất thời gian mà cũng không tiết kiệm được bao nhiêu các bạn ạ. Tiết kiệm được một cái cáp mà mình lại không tiết kiệm được thời gian, nên là mình cứ để nguyên đây. Dài một chút thì mình cuộn nó vào làm sao cho nó hợp lý nhất là được. Không cứ là cái cáp nó ngắn như thế mình phải để ngắn như vậy đâu. Ngoài thị trường cũng không bán cái cáp ngắn ngắn như vậy đâu. Đợt này mình bận quá, nó cứ lu bu ấy. Công việc kiểu như là nó nhiều cái việc nó ngoài sửa lấy cơm ra ấy, những cái việc khác nữa rất là nhiều. Mà các bạn biết đấy, xử lý việc lọ việc kia nó mất thời gian lắm. Việc nó cũng không phải chuyên môn của mình đồ nhiều khi xử lý xong thì đồ nó không có sẵn, mình lại phải kiếm đồ, sẽ mất thời gian hơn là mình sửa chuyên. Sửa nồi cơm này mình là chuyên rồi nhưng nhiều cái món cũng không có sẵn đâu, nhiều cái món là phải ngồi độ chế, như kiểu IC mấy cái nồi pala cắm nhầm ấy, mình phải ngồi thời gian mình câu, không phải lúc nào mình không có sẵn đâu.
Con này có khi mình thay cáp mới là hết nha các bạn nhé. Đấy. Đấy, 5 phút là mình thay xong đôi cáp mới. Cắt cắt lửa sau này đi cạo lại tạo chân, tạo hai cái chân thì vừa mất thời gian mà có khi là còn không ra sao cả. Đấy, cho đồ cáp này đi văn điển nữa nhá. Là thay cái tủ bảo vệ vào và cắm thôi. Tủ bảo vệ thì mình cứ thay cái loại 221 cho các bạn nhé. Các bạn không nên thay khác nhà sản xuất đâu. Mình thay xong nhớ câu với ra nhé các bạn nhé. Câu với được mạch vào cái con tủ bảo vệ quá áp ấy. Cắm nhầm này nó không có tác dụng ngắt nguồn, nhưng mà mình cũng biết là nó lổ để mình xử lý nhé các bạn nhé. Rất nhiều bác là khi sửa cắm nhầm xong là em thấy ờ, không câu cái đường mạch là để nối cái con tủ vào con tủ bảo vệ đâu. Đây mình lắp cái tụ 7D221 nhé. Tụ zin của cái loại này thì nó khác một chút, màu xanh này. Đây mình lắp cái tụ bảo vệ của Panasonic hàng xịn rồi nhé. Cái này mình không lên lấy cái chân này này, lấy cái chân này mình hàn xuống đây đâu nha các bạn nhé. Như này thì nó nhanh thật đấy, nhưng mà khi cắm nhầm là nó không ngắt cái phần này, mà cái phần phần tụ này bảo vệ này nó lổ nhá. Tụ bảo vệ nó lổ thì lúc đấy nó không đứt thì có khi là còn nhảy át thì còn báo lỗi do chính cái tụ đấy đấy. Lên các bạn cắm nhầm thì thường các bạn hỏi mình, em bảo là các bạn cắt vứt đi nhá. Nhiều bạn mình thấy còn xoắn hai cái đầu của con tụ bảo vệ vào với nhau, sao lại cắm lại nhảy át tiếp. Mình không biết thì chính cái hai cái đấy nó lại là hai cực của điện AC. Mình cắm vào thì nó là khác gì chọc hai sợi dây vào với nhau đâu, thì nó lại nhảy át thôi. Đây mình sẽ câu một cái đường mạch tương đương với cái cầu chì 3,15 a vào. Đấy, tại sao mà mình không dùng cái chân sẵn của nó cho nó nhanh, mà mình lại phải ngồi mình câu một đoạn vào nữa. Nhiều bác có thắc mắc là tại sao mà họ không làm cái cầu chì bảo vệ. Thực ra là lồi họ sản xuất nhé, họ sản xuất là họ sản xuất cho thị trường nội địa dùng, nên là họ cũng không tính đến cái mức mà mình cần phải bảo vệ đến mức điện áp nó quá cao đâu. Thay xong các bạn vệ sinh qua đi, không nó có cái muội thiếc vào thì nhiều khi nó chạm chập. Này có hiện tượng E06 nên mình sẽ đo kiểm tra xem cái khối driver ở cái khối đó có con nào bị giò không. Nhiều khi lúc giò lúc không. Đây có một con chăn kép này, một con chăn kép, và đây có một con chăn kép này nhá. Chăn kép này thực chất là hai con NPN thì phải, mình không nhớ lắm đâu, không quan tâm đâu, tại vì mình có con này thay rồi. Những cái không cần thiết mình không nhớ vào làm đầu làm gì các bạn. Đây mình thử đo lại nhá. 695 này, 691 này, đúng rồi. Hai con
Hai con chăn được nha các bạn nhé. Đấy, quên mất mình không zoom để các bạn nhìn cho nó dễ. Đây mình đo lại này. Đây là que đỏ nhá, que đỏ ở cái chân giữa của cái chân IC ấy. Đây nhá, que đỏ này ở giữa chân IC chân 2 này. Mình đo 1 với 2 này, 695 này chân E đấy. Chân 1 với chân 5 nhá. 691 này. Này lại về đo với chân 2 này. Chân 2 với chân 3 này. 688 này. Và với chân 4 này, 684 đấy. Thế nào con underdiver này ok nhá các bạn nhá. Theo mình đoán là khả năng cái cáp này nó có vấn đề này. Chứ nếu mà cái khối driver này nó có vấn đề là nó sẽ chết công suất các bạn ạ. Tiện đây thì mình sẽ kiểm tra luôn nhá. Kiểm tra luôn con tụ đây các bạn nhìn này, đã thay cái tụ cộng hưởng đây này. Tụ 0,28 này. Con này đã chết công suất nên là trước đó là đã sửa công suất rồi này, thay tụ 0,28 này này. Con này nó có vấn đề này, nó cũng báo E06 nhé. Để bản thân cái con tụ lọc nguồn DC 6 mi này là có vấn đề, là cũng báo lỗi này. Nói chung là cái E06 nó sẽ rất là rộng. Check kiểm tra. Vì con này nó không rõ ràng nên là này nó sẽ khó trong việc chẩn đoán chuẩn hơn đấy các bạn nhé. Hàn thiếc nó nằm ra nó dính luôn đấy. Vẫn đủ 6 mi này. Công việc check kiểm tra này thì cần là thiết thôi. Cái bệnh chập chờn lúc bị lúc không này mà mình không bắt được bệnh chuẩn đến khi mình sửa, các bác khách ở xa sau nó sẽ bị quay lại và rất mất thời gian hai bên nha các bạn nhé. Nên mình check kiểm tra lại đây cho nó an toàn. Tránh cái trường hợp nó về đến nơi rồi nó lại bị lỗi. Chứ còn sửa này thì không ai dám chắc là mình sửa chuẩn 100% đâu các bạn ạ. Vì nhiều trường hợp mà sau khi cắm nhầm nhá, mình sửa một thời gian nó phải vài tháng. Có con vài tháng nó mới có sự cố. Kiểu như linh kiện nó bị xông áp đấy các bạn. Xông áp mà lúc đấy nó chưa bị thay đổi cái tính chất của vật liệu. Một thời gian khi có điện chạy qua và được sử dụng thì nó mới bị thay đổi. 0,284. Con này không có, các bạn cứ thay cái tụ 0,3 của bếp tàu vào ok nhá. Nhiều bạn có khi là chưa bao giờ dám thay cái con tụ đấy đâu. Các bạn cứ nhét cái tụ 0,3 vào được nhé. Mình đã thử và ok nhé. Bạn nào không tin mà thử mà chết thì các bạn phải xem lại
khối driver nha, còn mình đã thay rồi đấy. Nhiều khi các bạn cứ phải đi tìm tụ 0,28. Con này mình không nhớ là dòng này nó chạy tụ bao nhiêu, vì cái tụ cộng hưởng này nhá, có đời nó sẽ dùng con tụ 0,22 nha, có đời nó sẽ dùng con tụ 0,28 nhá. Nên là một khi đã thay rồi là sửa lại, nhiều khi cũng phải dò đây. Mình không cái gì mã nào mình cũng nhớ hết rồi. Nói chung là nó chỉ có 2 giá trị đấy thôi. Cái này bị E06 nhé, 06 cái tụ này không bị lồi đít này, nhưng mà mình vẫn tháo ra kiểm tra nhé các bạn nhé. Cái việc kiểm tra là cũng rất là cần thiết thôi. Nhiều khi nó không phòng đít nhưng mà nó đã bị khô rồi nha, nó bị sâu biệt áp, nó dình là bị khô đấy. Cái giống cắm nhầm mà các bạn trên kênh các bạn sẽ thấy là những cái mình sửa nó kiểu ấy, hậu cắm nhầm ấy, 220 ấy. Không ai muốn cho cái tình trạng là cắm nhầm xong sửa một thời gian nó bị hỏng đâu. Nhưng cái trường hợp đấy thì nó cũng không bị nhiều nha các bạn nhé. 4,7 UF 250V này. Check luôn cả hai con tụ này nhé. Không bật quạt hút lên khói quá các bạn. Bật quạt hút thì nó ồn thì mình lại phải cho lên máy tính mình xử lý hết cái tiếng ồn đi để nghe cái giọng nó mới rõ được, mà không ấy thì khói quá. Trường hợp nó cắm nhầm sau một thời gian nó hỏng thì mình đành chấp nhận thôi, không thể lúc nào mình cũng biết chắc là nó bị hỏng cái con nào để mình thay. 46. Như này mình check được hai con tụ này nhá. 46 là nó chỉ khô một chút thôi. 46 với 47 thì gần như là vẫn như zin này. Đấy, mà check công đoạn mình check một chút thôi. Cái này tụ 250 nhá. Nếu mà tụ 200 thì cái xác suất nó bị phồng với cả bị khô sau khi hoặc là bị đánh thủng ấy, sau khi điện áp cao ấy, thì nó sẽ nhiều hơn nhá. Nên là nhiều con nồi như này mình thay cái tụ 450V vào thì sau này sẽ không vấn đề gì luôn nha các bạn nhé. Nó còn ngon này luôn các bạn ạ. Đây là mình phải check qua đây. Nhưng mà mình đoán là do cáp này mình sửa nhiều rồi nên là mình có thể là loại trừ được một số cái phần mình đỡ mất thời gian. Nhưng cái phần này mình check để các bạn thấy đây. Mình phải check nhá. Check là cần thiết. Chứ không là như này mình tháo ra mình thay mỗi tủ bảo vệ thôi. Cái này mình không phải là làm màu cho các bạn xem đâu, mà mình làm để các bạn thấy nó cần thiết. Chứ lại ông nào vào xem mà bảo thằng ấy nó chỉ làm màu thôi, màu mè thì cái này đâu các bạn. Mỗi người có cách làm, cách xử lý khác nhau.
nên là không thể áp dụng cái lối suy nghĩ của mình mà cho người khác được. Như em thì em sửa không bao giờ rẻ, nói thẳng là em sửa không bao giờ rẻ, nhưng mà phần nào cần thì em vẫn sẽ phải thay, em xử lý luôn. Không phải là kiểu nâng cao quan điểm để này này kia đâu các bạn. Mình làm sao để ít phải quay lại nhất, chứ còn bảo là sửa ok, sửa không bao giờ hỏng, không có chuyện đó đâu các bạn. Cái gì như thế thôi, nó vẫn có xác suất hỏng bình thường. Nồi này khá nhiều dây dợ này. Kết nối cái này nó dây dợ rất là lằng nhằng luôn. Một cái đống mà cái này các bạn để úp xuống thì lại không không test được nhá, nó báo H17 luôn, nên là mình tại sao mình phải dựng lên như vậy đây. Nên là nhiều lúc mình cũng lười, mình cứ cắm vào, lắp vào này, nó sẽ gọn hơn. Lắp hẳn bo vào thôi, mình lắp hẳn bo vào nhá, chứ cắm ở ngoài test thì nó rất khó, mà dây nhiều khi nó không không tới, nên là thôi mình cứ kết nối vào bo mạch đã. Nhiều khi cũng cần tự tin thái quá một chút để mình lắp lắp vào đỡ mất thời gian này. Cái chỗ này mình cắm cáp này. Cáp này mà nó chân nó khác nha các bạn nhé, chân nó khác hoàn toàn với chân kia đấy. Cáp này mình nhìn cũng kém kém này, đầu cáp nó cũng hơi bị gãy này. Thay luôn nhá. Đây mình còn cáp, nhưng mà cái cáp này cáp dài đấy, nhiều khi nó không có là mình cứ phải lắp cáp dài đấy. Cáp này cáp mà chân 1.25 các bạn nhé, cáp mà chân giống cái nồi cáp nồi Tiger đấy. Cáp này thực ra cũng ít thay các bạn, vì nó chỉ trên một số nồi đặc trùng thôi. Nhiều khi các bạn, nhiều bác cũng không có cái cáp ngắn ngắn này, không biết lấy ở đâu, thì các bạn lấy có cái nồi cáp Tiger ấy, hỏng thì mình lấy cái đoạn nó đẹp đẹp thì mình lại tạo chân thôi, hơi mất thời gian đây. Nhưng mà làm sao tạo chân thì nó cứ chuẩn là được. Này mình cắt thế này là hơi dài đấy, mình cũng lười để cái chân của nó cho nó chuẩn, ngồi tạo chân này cạo mà quay cho các bạn xem thì có thời gian lắm. Mình cũng thực ra mình cũng chả mấy khi mình cạo, trừ khi cáp mình không còn này. Đấy, thì mình thay cho nó vừa ngon mà không lo bị gãy gập. Đấy, mình lắp vào đây, lắp vào mình test cho nó ok luôn.
Những cái dòng lồi này nó thiết kế rất là phức tạp nhá, nhưng mà được cái mình thấy nó chạy rất là lành luôn, không như những cái dòng khác. Dòng này mình nhớ không nhầm, hình như là có cả hút chân không. Công nghệ này nhiều khi cái công nghệ này nó chỉ xuất hiện trên cái lồi Toshiba thôi. Các bạn nghe thì cái câu độc quyền, công nghệ hút chân không độc quyền trên Toshiba. Mình chỉ thấy muốn áp dụng thì chỉ có mỗi Joshi và Toshiba có hút chân không trên nồi cơm nhá. Thế còn trên tủ lạnh thì mình không nói nhá các bạn nhé. Lắp khiển vào sẽ mất thời gian hơn đấy các bạn. Mình lắp vào mình mất công mình lắp vào mình mới test nhé. Mình cắm ở ngoài thì mình test được. Đây mạch không bị oxy hóa chỗ này này. Cái giống mạch nó bị oxy hóa là nó đây này. Sửa những con mà mạch nó bị oxy hóa này nhiều khi rất là mệt nha các bạn nhé. Thối đường mạch mình không biết được đâu. Nhiều khi mình phải cho lên camera cam ấy, cái cam mà hay để soi mạch ấy, thì mình mới check được ra cái chỗ thối của nó. Tất cả những cái video mà các bác xem ở trên kênh ấy, hay là xem video ở đâu thế thôi, đều được cắt ghép cả. Cũng muốn cắt bớt đi một số để cho nó đỡ dài. Mà cắt thì cũng mất nhiều thời gian này. Cái lồi này cắm rắc dây dợ nó nhiều nên là mình phải lắp vào để mình test, chứ không mình cũng sẽ lắp ở bên ngoài để mình kiểm tra cho nó dễ các bạn ạ. Đành chấp nhận là lắp vào thôi. Lắp trên mạch cá và trên mạch thì nó sẽ khó hơn trong cái việc mình đo kiểm tra. Dạo này trên mạng dần dần cái vụ xác nhập tịch cãi nhau tỏi này các bạn ạ. Nhập mới sản xuất mình thì quan điểm của mình thì nhập hay xuất thì việc đó mình thấy nó cũng không quá quan trọng đâu. Thực ra là cũng có ý tốt là mình tinh giảm biên chế thôi. Tinh giảm thì cũng có cái rất là tốt đấy. Sẽ giảm được cái người mình phải chi trả, những người mình nuôi kiểu như là không dư thừa ấy. Thực ra là cái này thì trong cái cơ quan nhà nước thì nó mới thôi, chứ còn trong các công ty sản xuất thì các công đoạn nó đã cắt rất là nhiều rồi. Các bạn làm ở dây chuyền thì các bạn biết đấy, có một line thì trước đây thì có thể là rất nhiều nhé, một line có khi mười mấy người, sau đó nó cắt, sau một thời gian vận hành thì sẽ bắt đầu cắt các vị trí, cắt dần dần nhé, cắt dần dần để
để công nhân là làm quen đấy, làm quen rồi thì sẽ gánh được nhiều hơn. Nên là tại sao nhiều cái công đoạn mà các bạn cũng gặp phải ấy, công nhân phải là rất là quen lâu thì mới đứng được trên cái công đoạn đấy, làm bở hơi tai này, rất là vất vả. Đúng đúng theo cái kiểu tư bản ấy, nó bóc lột từng tí một đấy. Làm ở công ty Nhật thì nó cũng có cái hay ở chỗ là nhiều khi họ không bắt làm quá nhanh đâu, nhưng mà họ bắt mình là phải kiểm tra chất lượng đầu ra tốt, mà trong khi người Việt Nam mình thì thường là sẽ hay bỏ qua cái công đoạn kiểm tra những cái phần nào hay lỗi. Đấy, giống như cái việc mình sửa chữa này, mình làm quen thì mình sẽ xử lý những cái chỗ nào nó hay bị trước, những chỗ nào ít thì mình sẽ kiểm tra sau, hoặc là kiểm tra sau khi quá trình nó bị lỗi. Đấy, cái này cáp dài này, cáp dài này các bạn thấy, sau mình là phải cố định này. Đây giờ mình sẽ bắt mâm từ và mình sẽ cắm điện lên nhé. Đấy, mày nhìn tí nó bắt, mày nói chuyện là tí nữa bắt nhầm ốc rồi các bạn. Mình không nhìn cái ốc nó to thì mình chắc là sẽ không tháo ra. Này, sau khi cắm đủ vào nha, mình bắt qua đây, mình lắp vào, lật ngửa cái lồi lên mình test nhé. Cắm vào phần chống chập đã lên này, không có hiện tượng màn hình nó có hiện tượng nháy nháy sáng nữa nha các bạn nhé. Mình để vài giây để nó xác nhận giờ đấy. Mình test thử, mình nhìn xem là có hiện tượng bị chữ thêm lên chữ thừa không nhá. Chữ thừa thì có phần này thì mình nhìn cái mạch nó bị oxy hóa, là khả năng cái phần mạch này nó có vấn đề này, nên mình sẽ tìm cái chỗ nào đường mạch nó thối thì mình sẽ hàn lại, mình cạo lại, mình tạo lại các bạn nhé. Cái này chắc mình sẽ tháo ra mình xử lý nhé, cạo những soi kỹ từng đường mạch đứt để mình xử lý. Có một số này, như cái hẹn giờ, cái biểu tượng hẹn giờ là số 1 ở đây này, nó hiện nó mờ mờ các bạn. Mình chỉ nhìn thực tế bên ngoài thì mình dễ nhìn đây, chứ còn khi mình quay các bạn nhìn thấy, nhưng mà các bạn nhìn thì nó vẫn là chuẩn nhá. Sau khi check kiểm tra nhé, những cái điểm oxy hóa này các bạn này. Đấy, những cái điểm oxy hóa, những cái điểm nó bị oxy hóa, những cái điểm nó bị thối nhá, mình đã hàn lại nhá. Hàn lại chân những cái con là chân linh kiện nó bị đen nhá. Con này bị lồi, bị phì hơi đấy, mình chưa test cho mọi người thôi, nhưng mà mình nhìn cái mặt lắp là mình thấy là con này bị phì hơi rồi. Cái giống nó lồi nó đã bị phì hơi nhá, thì phím nhá, phím ấn mạch mụn là nó sẽ có vấn đề nhá. Mình sẽ check nhá, dù phím con này đang ấn được nhá,
Mình sẽ check kiểm tra luôn này cho các bạn xem này. Đây nhá, đang để thông mạch nhá. Tắt cái quạt hút đi đây. Đây, tắt quạt hút đi để nó dễ nghe nhá. Đây. Phím test từng phím một nhá cho mọi người xem nhá. Phím này ok nhá. Đấy. Đây mình tiếp tục nhé. Đang thì có điện thoại test phím này nhé. Đây các bạn nhìn. Đấy. Bấm mấy lần mới được nhé. Đây cái phím này lúc được lúc không này. Phải dí rất là mạnh. Mà lúc được lúc không này. Phím này còn không ấn được các bạn này. Đấy, lại được rồi. Nó trong cái tình trạng nó bị phì hơi đấy. Nên là nó không hỏng hẳn đâu. Thì, bác có xem được video thì đây cháu cũng thay hết phím cho bác nhé. Vì cái tay là phím này có tình trạng là nó cũng đây. Này, lại không ấn được rồi. Nó không phải là chết hẳn đâu bác ạ. Mà là nó chuẩn bị. Nếu cái phím này mình không thay nhá thì về nhiều khi về đến bác có khi nó lại không ấn được. Hoặc nó bị giỏ làm cho ấn bị loạn nên nên cháu sẽ thay xử lý luôn cho bác nhé. Theo kinh nghiệm sửa của cháu thì cháu phải thay đây. Chứ không nhiều khi đèn nó về đến nơi về đến nhà bác có khi nó lại không bấm được. Không bấm được thì sao tự nhiên lại nồi nó lên nguồn mà lại không bấm được, lại bảo là có vấn đề rồi. Nên là cháu sẽ xử lý luôn cho bác này. Cháu cắt cháu vứt đi luôn nhé, chứ không cháu không tái sử dụng làm gì những cái phím này cả. Đấy, là cháu tiến hành thay này. Thay mới hàng loạt đấy các bạn nhé. Mình hàn vào xong rồi mình hút cho nó sạch, chứ mà mình cũng có thể mình quen hút cho nó sạch rồi. Hút thế này thì nó hay có nhiều khói. Được cái sạch chân các bạn. Lỗ nó sạch, mình cắm phím nó cũng nhanh. Bóng điện nó cao, hơi bóng các bạn. Nhiều khi quay cho các bạn là mình làm thao tác nó cũng sẽ không bằng là mình tập trung mình làm. Đối với những cái con nồi nó bị xì hơi nhá, xì hơi thì nó sẽ ảnh hưởng đến phím bấm mạch. Đây như con này là mạch nó bị một số nó bị oxy hóa rồi. Phím thì trong tình trạng là vẫn bấm được nha, bấm được nhưng mà có phím cứng phím không nhé. Phím mình phải bấm vài lần mới được đấy. Bấm đây là được theo cái kiểu mình check qua đồng hồ nhá, còn thực tế là các bạn bấm nó vẫn được bình thường nhé, nhưng mà nó có lỗi trở ấy. Một con phím bấm thì mình bấm thường nó có khi là chỉ không phải mấy ôm thôi.
Nhưng khi phím bấm của mình nó bị lỗi thì mình đo nó được mấy ôm thôi, mấy ôm thì nó vẫn là thông mạch mà các bạn, nên là vẫn bấm được nhé. Trừ khi nó lên mấy trăm rồi là hàng ca thì lúc đó thì nó mới không bấm được. Mình dùng khá là tốn phím này các bạn này, một túi phím bây giờ đã dùng gần hết rồi. Đây mình cứ nhét hút ẩm mà để cho phím nó không bị hơi ẩm nó vào. Mỗi lần thay là mình thay tất nên là rất là tốn phím. Mà cái dòng phím Pala này các bạn biết đấy, nó không rẻ đâu. Được cái thay thì nó đảm bảo. Mình thay phím xịn thì mình không lo bảo hành cho khách, và cũng mình đỡ mất việc. Nhiều khi khách hàng ở xa mà mình nhiều khi đấy như mình bảo đấy, nồi rõ ràng là cái nguyên nhân là nó không vào điện, mà bây giờ mà đến khách hàng sửa không vào điện xong về nó lại không bấm được phím nữa này. Nhiều khách hàng không biết thì lại bảo ô sửa, nó gửi đi xong sửa về lại vẫn thế, màn hình nó khác, nó không bấm được. Nhiều con nó có màn hình nét thì không nói, mình khi cắm lên là nó sáng này thì nó có vào điện nhưng mà nó không bấm được, thì khách hàng còn hiểu cho mình. Còn nhiều con thì nó không bấm được luôn ấy. Nó không nó chỉ khác một chút là khi mình cắm mà nó có có dấu mũi tên ấy, là báo cho mình là đã vào điện nhưng mà không bấm được. Khách hàng nhiều khi không hiểu thì lại sẽ bảo mình là cái nồi này đi sửa rồi mà sao về nó vẫn không lên điện, thế này thế kia này. Đấy, nhiều khi là sửa mà khách hàng mà không hiểu, nên tại sao là mình nhiều khi mình thay phím luôn đấy. Nhiều khi thay phím có cái thay phím nó mất thời gian lắm, tự nhiên lại thêm công thêm việc, mỗi thứ một tí thế là thời gian nó sửa nó sẽ lâu hơn các bạn. Nên là để làm cẩn thận thì nó sẽ mất thời gian rất là nhiều. Là khi mình làm theo kiểu như cái này, mình có khi còn sửa theo kiểu ẩu ấy, mình thấy cắm điện được mình cắm điện được này, chả cần tháo ra nữa, hoặc là có khá hơn chút là tháo ra thay cho khách cái tủ bảo vệ là xong, chả phần cần thay cáp thay lọ thay kia nó mất thời gian ra. Đây phím mình sắp hết rồi, nhìn về thôi nhưng mà dùng chả được mấy là hết rồi, tại vì mình một khi mình sửa là mình thay hết này. Đây các bạn nhìn thấy mình auto thay luôn, đo một hai phím có vấn đề là mình thay sạch luôn. Các cụ ngày xưa ấy, kiểu giết lầm còn hơn bỏ sót này là như thế đấy các bạn ạ. Mình thay như này thì đảm bảo nó sẽ không lo cái vấn đề về phím nữa. Vì con này tại sao mà mình check kiểm tra nhé, tại vì con này bản thân mình kiểm tra là con này xì hơi,
Tại sao mình biết xì hơi thì đấy, cái mõm đầu nó bị phồng ấy. Có thể nó xì mình fit rồi, nhưng mà con này mình đã test trước đấy, không có lồi, mình thấy khói ra ngoài rồi. Để chút nữa mình lắp vào mình test. Các bạn thấy nó phì hơi nhá. Mình vệ sinh sạch sẽ mạch, lắp vào mình test cho mọi người xem nhé. Video nó sẽ có thể nó sẽ dài và nhiều bác sẽ không muốn xem, nhưng mà em vẫn quay cho mọi người xem nhé. Nhiều khi mình không xem mình sẽ không biết được cái quy trình sửa một cái lồi này nó mất thời gian như nào. Các bạn quen xem những cái video ngắn top rồi, những cái phim ngắn, những cái phim review, nên là tự nhiên cái phim mà hay bây giờ cũng toàn xem review. Cuộc sống nó bận rộn, tự nhiên xem review nhiều khi nó cũng cuốn hết các bạn ạ. Nhiều lúc mệt mỏi stress này mình cũng dễ dính vào cái kiểu xem phim review. Xem khi đấy nó dễ nghiện lắm các bạn ạ. Giống như ngày xưa mình nghiện đọc báo ấy. Cài cái món báo mới vào điện thoại, ngày nào cũng đọc báo thành cái thói quen khó bỏ nữa này. Sau bảo thôi phải bỏ này, thời gian mình dành cho nó quá nhiều, thế là lại đi tập yoga, tập nọ tập kia. Đây mình quay xong mình dành thời gian để mình quay video cho mọi người và chia sẻ với mọi người, giao lưu mọi người cho đỡ công việc, nó đỡ áp lực, stress. Nhiều khi làm việc nó rất là căng thẳng, cái thời gian mình quay video là mình cũng thời gian sẽ thoải mái hơn. Mỗi người có một cái cách xả stress hơn, chứ không mình cứ ngồi xem review. Thời gian thì thực sự nó cũng không có nhiều đâu, công việc nó bận rộn lắm, cuốn. Các bạn làm nghề các bạn biết, sửa chữa không có nhiều thời gian đâu. Thời gian mình thực sự nó rất là thiếu rồi, thiếu vô cùng thiếu luôn đấy. Mình ở quê thì làm có một mình thôi, cũng muốn nhận đệ tử lắm, nhưng mà mình thì trình mình chưa đến trình để dạy ai cả, chỉ chia sẻ đây. Nên là các bác xem kênh của em thì em có vấn đề gì nói sai sót thì các bác cứ góp ý nhá, góp ý để em tốt lên ấy, chứ không phải là chứ em không phải quay để em khoe khang gì cả. Bác nào ủng hộ thì gửi lồi cho em sửa thì gần 10 năm nay em sửa, thì em sửa cũng từ Nam ra Bắc rồi. Những kèo xa nhất thì em nghĩ là em cũng làm hết rồi. May mắn là được anh em thợ tin tưởng, nên là các bác bán lồi cho khách tận Phú Quốc thì em cũng đã được sửa kèo xa nhất Phú Quốc rồi. Không có anh em thợ thì chắc là em cũng không có được may mắn để sửa cho bác khách tận Phú Quốc đâu. Đây, em sẽ hoàn thiện lắp vào nha và test xì cho các bác xem nha. Đây là các bạn nhìn này, nó đã không còn cái hiện tượng lên thừa led nhé. Và mình sẽ test để nó xì để mình sẽ quay mọi người nhé. Ban đầu mà các bạn thấy nó ì là cái cơ cấu phao AI nó hoạt động nhé. Có cái bơm chân không ở cái góc này.
có dịp thì cái này nó mà lỗi E09 hay E12 E11 thì mình sẽ quay cho mọi người xem nhé. Ở đây góc này nó có cái bơm chân không này. Nhiều bác không biết, không dành về lồi, nhiều khi nhiều bác mới bán ấy cũng không biết, là không nghĩ, cứ quen cái câu cửa miệng là nồi Toshiba có công nghệ áp suất hút chân không độc quyền. Đấy các bạn nghe độc quyền là nghĩ chỉ có Toshiba có hút chân không, mà quên mất rằng Fuji những cái đời 2009 đã có, 2009 2008 ấy, đã có hút chân không rồi nha. Nó trên mẫu con lồi AI mà có cảm ứng ở cái góc này, màn hình nét nhé, đời cao cấp nhá mới có nhé. Đời này cũng là màn hình nét mà có chân không này. Nên là nồi này mà không xì hơi nhé, thì dòng là nấu cơm rất là lành nhé, cực lành luôn. Đây con này cắm nhầm này và chết công suất rồi. Con này ở dưới đáy nồi ấy thì mình đã thấy là đã được vào trung tâm sửa chữa của hãng Fuji nhé. Khi nào mà hết video hay là test thì mình sẽ quay cho mọi người. Cái video này nó dài quá này, sẽ ở cái dưới cái tem này nó sẽ có sửa chữa repair đấy, của sửa chữa của hãng ấy. Đang quay thì thì điện thoại nó hết pin thì các bạn là không quay được các bạn, bên nó xì bên hông này nhá. Này nó hơi lệch cái phần lắp này, phần lắp này nó đẩy sang ấy, thì cái phần góc bên này gioăng nó bị hở nhé các bạn nhé. Nó bị một chút đây, có khả năng là do quá trình vận chuyển này nó bị cái phần nắp nó hơi bị xô một chút, nên là mình test nó bị xì hơi, thì mình tháo cái gông ấy. Các bạn có thể xem lại cái bài mình chỉnh cái con nồi Fuji nhé, nó bị xì hơi nhé, thì các bạn có thể áp dụng nhé. Thì chỉnh lại cái phần nắp này làm sao nó cân, hai cái mép này nó cân nhau này. Còn những con nào mà nó không bị lệch một chút mà nó không bị xì hơi thì các bạn kệ nó nhé, vì bản thân là khi nấu nó đã tự lựa để nó cân rồi, mà mình cứ cố chỉnh cân có khi nó lại bị xì hơi nhé. Nên là nhiều khi đi mua đồ mà các bạn cứ soi quá thì cũng không tốt đâu. Nên làm sao mình test là nó không bị xì hơi nhé. Cái này như cái này là nó vẫn còn ngon này các bạn này. Mình sẽ mở xả áp cho các bạn thấy này. Đó, hơi nó áp rất là căng nhé. Đó, đấy mình đóng lại áp nó xả rồi, nó đóng này. Cái phao AI nó sẽ kiểm soát được cái áp suất trong nồi, nó sẽ đóng mở cái áp suất làm sao cho cái lượng nước mình nó xả hơi nhiều ít, hay phụ thuộc vào cái chu trình nấu của mình là đang chọn là như nào nhá. Nồi nấu ở chế độ cơm khô cứng thì chương trình sẽ xả nhiều nước hơn. Mình đang quay thì bác khách hàng của cái nồi này gọi cho, và thực chất thì là sửa hộ em gái đấy. Đây là mình quay mọi người sao này, lúc mình đang test thì mình lại thấy nó xì hơi ở góc này này, ướt này. Con này nó xì đằng sau một chút thôi. Lúc nồi nó xì thì khách hàng gọi nên mình quay cho khách hàng xem, mà lại không quay được cho mọi người xem. Mình sẽ xử lý fit thêm nhé. Này cái này xì chỉ xì mà nhẹ thôi. Các khách bảo cần thay, mà cái nồi này mình thấy nó cũng khá là tã, là cái lòng nồi nó cũng kém thôi, nên là mình sẽ lựa theo, cũng chưa cần thiết đến mức phải thay gioăng đâu. Đây nó xì chút cái đằng sau này, nó ướt cái góc này thế này các bạn này, chưa đến mức là phải thay đâu các bạn. Mình fit này, đây là xì ướt này, đây nó xì hơi này, nó sẽ ướt này. Cái góc này nó bị xì một chút, góc này đây mình xử lý làm sao cho nó cân, thì cái góc gioăng này nó không bị hở, nó không bị phì hơi ra góc này là ok đấy các bạn. Mà cái video cái nồi này nó quá dài rồi,
Mình xin kết thúc tại đây nhé. Các bạn tham khảo cái cách mình fit cái nồi Yoshi bị thiêu cơm ấy, có cách fit xì hơi đấy, và tham khảo những video fit xì hơi trên kênh nhé. Còn video này nó dài quá rồi, mình xin kết thúc tại đây. Bác chủ nồi thì xem được có xác nhận cho em là nồi bị xì hơi nhá, không phải không quay cho mọi người được cái đoạn xì hơi. Bây giờ em đi xử lý cho nó ngon lành ấy, chứ thay cái gioăng thì hơi phí. Đã định kết thúc video rồi, nhưng mà nhìn thấy cái vành son này, các bạn nhìn này, cái vết gõ này, cái vết này chắc là cái vết đây này, vết son này, chắc là cái vết gõ lồi đấy. Khi mà dùng thì cơm nó dính này, các bạn nhìn này, gõ này, sứt hết này. Cái vết sứt, chính vết sứt này nó làm cho nồi bị xì hơi nhá. Đó. Xì hơi này nó kênh lên này, có một chút thôi, nhưng mà áp lực khi nhiều khi nó căng quá là nó sẽ bị xì nhá. Đấy, các bạn xem video của mình sẽ biết là cái dùng cái miếng giáp mịn nhá, loại 400 trở lên nhá. Mình đánh hết cái lớp mà chống dính ở cái chỗ mà nó bị trồi lên nhá. Các bạn đánh cái này nó càng nhẵn thì nó không no bị không no bị bong cái lớp chống dính ra nhé. Mà cái phần bị sờm nên nó sẽ bị bằng xuống, mà nó không bị hở quá nhiều này, nó sẽ bớt xì đi nhé. Nhiều khi nhiều cái nồi các bạn fit đủ kiểu rồi, mình xử lý cái nồi cu những cái nồi các bác fit đủ kiểu rồi, thay cả gioăng rồi vẫn xì, mà trong khi đó cái rìa thành cái này nó bị sờm, nó bị cái chống dính này nó bị cái vết gõ sâu, nó hằn sâu này, hằn sâu, nó làm cho cái nó bị hở nhiều. Nên là cái việc mình nung giấy giáp mịn mình đánh đi, làm cho cái lớp này nó không bị trồi lên quá nhiều này, sẽ giúp cho cái gioăng của mình ấy, nó ôm và nó chặt hơn, và nó sẽ không bị xì nhá. Các bác mà xem được đến đoạn này chắc là các bác cũng tinh thần học hỏi rất là nhiều đấy. Vì video của em rất là dài này, video này em phải kết thúc này để không quay cái phần chỉnh xì hơi cho các bác tháo khung tháo lắp nữa thì nó rất là dài. Mà bây giờ thì ai xem video dài các bác ngại, trừ khi mình phải cần lắm ấy. Đấy, mình xử lý cái chỗ nó sầm làm sao để cho nó nhẵn. Đánh xong các bác sờ tay nó thấy nó nhẵn luôn đấy, là nó không bị xì nữa nhá. Chúc các bác thành công nhá.